Chào mừng các bạn đã đến với TVT Movies. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nguồn gốc và ý nghĩa của lễ Phục sinh. Lễ Phục sinh được xem là một trong những dịp lễ quan trọng nhất trong năm của các tín đồ theo đạo Kitô. Ngày lễ này mang ý nghĩa tưởng niệm sự kiện Chúa Giêsu hồi sinh sau khi bị đóng đinh trên thánh giá. 1. Lễ Phục sinh là gì? Lễ Phục sinh là kỷ niệm ngày vị ngôn sứ, Chúa Giêsu đã bị xử tử và sống lại của toàn thể tín đồ Thiên Chúa giáo. Vị ngôn sứ này được Kinh Thánh của đạo cho biết là con của Đấng Tối Cao tạo nên muôn loài, và cái chết thê thảm của Ngài là trả nợ cho tội lỗi của loài người. Đồng thời, lễ này cũng kỷ niệm việc giao ước mới giữa loài người và Đấng Tối Cao. Lễ Phục sinh Easter được xem là một trong những ngày lễ quan trọng nhất trong năm của người theo Kitô giáo, Công giáo, Chính thống giáo, Tin lành, Anh giáo. Thời xa xưa người ta gọi lễ hội mùa xuân, Eftersingfest Spring Festival hay Osterum, người Đức gọi là Oestara và danh từ Osten Easter, nguồn gốc từ chữ Ost hướng về phương đông mùa xuân mặt trời sắp lên. Người Do Thái gọi ngày lễ này là Paschafest, người Ai Cập Egypter gọi là Asterlam Paslam, cũng nhằm ngày rằm đầu tiên mùa xuân họ giết cừu, ăn mừng được giải phóng khỏi sự đàn áp, thoát khỏi thân phận nô lệ. 2. Nguồn gốc của lễ Phục sinh. Lễ Phục sinh thường diễn ra vào một ngày Chủ nhật bất kỳ khoảng cuối tháng 3 và đầu tháng 4 để tưởng niệm sự kiện Chúa Giêsu hồi sinh từ cõi chết sau khi bị đóng đinh trên thánh giá. Lễ Phục sinh không có ngày cố định mà người dân thường tính lễ Phục sinh diễn ra vào Chủ nhật đầu tiên sau ngày trăng tròn đầu tiên hoặc sau ngày Xuân Phân. Do vậy, lễ Phục sinh còn được coi như lễ hội mùa xuân, mừng đất trời chuyển mùa với rất nhiều màu sắc rực rỡ. 3. Ý nghĩa của lễ Phục sinh. Phục sinh là trọng tâm của niềm tin trong Thiên Chúa giáo. Người theo đạo Thiên Chúa tin rằng Chúa Giêsu chết trên thập tự giá nhưng sau đó, từ cõi chết, Ngài đã sống lại và trở lên thiên quốc trong Khải Hoàn ca. Do Chúa Giêsu vượt qua được sự chết và phục sinh nên tín đồ Thiên Chúa giáo cho rằng chỉ Ngài mới có quyền năng đem lại cho họ đời sống vĩnh cửu. Và niềm tin đó là điều mà người theo Thiên Chúa giáo cất tiếng xướng lên hàng năm trong lễ Phục sinh, cũng như hàng tuần trong ngày Chúa nhật. Phục sinh cũng là lễ của niềm hy vọng, vì nhằm thời điểm mùa xuân trở lại với muôn loài. Tạo hóa thật là kỳ diệu, cây cành trơ trụi suốt mùa đông lạnh lẽo, vậy mà chỉ sau một buổi nắng ấm do nàng xuân mang lại, các nụ con hay lá non đã nhu nhú trên nhành cây. Các bạn đang xem video trên kênh TVT Movies, hãy nhấn đăng ký để xem được những video mới nhất nhé. 4. Những việc thường làm trong lễ Phục sinh. Vào lễ Phục sinh, mọi người thường làm gì? Ăn chay kiêng thịt hãm mình, nói đúng hơn là chay ăn và chay thịt. Người Công giáo trong ngày lễ Cho và thứ 6 tuần thánh trước lễ Phục sinh 2 ngày phải kiêng thịt, kiêng ăn đồ vặt, kiêng thỏa mãn nhu cầu không cần thiết. Mọi nguồn lực dư ra thường tặng người nghèo hoặc dâng cúng cho nhà thờ. Xếp hình lá lấy về từ lễ lá, hình dạng muôn vẻ, tùy vào độ khéo tay của mỗi người. Đi đàng thánh giá, ngắm 12 bức hình mô tả từng giai đoạn của Ngài Giêsu, từ khi bị bắt tới khi qua đời. Rửa chân, được lấy từ một chuyện trong Kinh Thánh là trước khi Ngài Giêsu bị bắt thì đã rửa chân cho từng môn đệ, và dặn rằng mọi người phải rửa chân cho nhau dù ở bất kỳ chức vụ nào. Diễn hoạt cảnh Chúa bị đóng đinh, thường ở các vùng đông tín hữu hoặc các nước có đông dân Công giáo. Hoạt cảnh dựa theo câu chuyện từ khi Giêsu bị bắt cho tới khi chết. 5. Các ngày quan trọng trong mùa Phục sinh. Palm Sunday, Chủ nhật lễ lá, bắt đầu cho mùa Phục sinh là Chủ nhật lễ lá, nói về câu chuyện Chúa Giêsu tiến vào thành Giê-sơ-lem trước khi chịu khổ hình. Khi Chúa Giêsu tới đây, người dân ở đây đã dùng những cành cọ để vẫy chào. Các nhà thờ từ đó có truyền thống sử dụng lá cọ trong các nghỉ lễ. Holy Saturday thứ 7 tuần thánh. Holy Saturday là ngày Chúa Giêsu nằm trong mộ sau khi bị đóng đinh chữ thập. Cũng là ngày nghỉ lễ ở một số nơi trong nước Mỹ, Úc, phương Tây. Các văn phòng chính phủ vẫn đóng cửa trong khi các cửa hàng mở giới hạn giờ. Các nhà thờ không có lễ đặc biệt trong ngày này, tuy nhiên ngày này lại phổ biến cho lễ đặt tên và tổ chức đám cưới. Easter Sunday, Chủ nhật Phục sinh, ngày này nhằm kỷ niệm sự sống lại của Chúa Giêsu, nên Easter Sunday là sự kiện vui theo lịch của người Kitô giáo. Các nhà thờ tràn ngập hoa và các trang trí màu vàng và trắng, các ca đoàn cũng ngân vang những bài hợp xướng đặc biệt. Trẻ em được tặng quà là những quả trứng chocolate, và tham gia chơi trò tìm trứng được trang điểm nhiều màu sắc ở các gia đình. Là ngày nghỉ lễ toàn quốc nên tất cả các hoạt động kinh doanh đều đóng cửa, tùy theo quy định của bang và vùng lãnh thổ. Easter Monday thứ 2 Phục sinh. Easter Monday là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ liên quan tới lễ Phục sinh. Hầu hết các hoạt động kinh doanh và trường hợp vẫn đóng cửa. Trong khi đây là ngày kỷ niệm cuối cùng của sự kiện Chúa Giêsu sống lại, nhiều người tận dụng ngày này để tham dự các sự kiện hoặc tổ chức ăn uống trong gia đình. 6. Biểu tượng của lễ Phục sinh.
Vào ngày này, mọi người thường tặng nhau những quả trứng được trang trí nhiều màu sắc, con thỏ hay những lát jambon đầy tính biểu tượng cho ngày lễ này. Trứng phục sinh. Trứng là biểu tượng xa xưa nhất của ngày lễ phục sinh, tượng trưng cho sự sinh sôi nảy nở. Vào dịp này, mọi người thường tặng nhau những quả trứng được trang trí đủ màu sắc, hay được làm bằng chocolate, thạch cao hoặc thậm chí là len, rất bắt mắt do chính tay mình trang trí để thay cho lời chúc. Người phương Tây tin rằng trái đất này vốn được nở ra từ một quả trứng khổng lồ. Tại vùng núi Appalachian, những thầy lang xưa từng dùng quả trứng chín, quay trên bụng bà mẹ mang thai, từ đó dự đoán được khả năng sinh sản của đứa trẻ sau này. Vai trò biểu tượng văn hóa của trứng trong cuộc sống ngày một quan trọng. Tục lệ tặng nhau trứng cũng đã hiện diện trong nhiều nền văn minh lớn. Các nghiên cứu khảo cổ chứng minh được rằng, người Ai Cập và Sumer cổ có tập tục trang trí trứng làm quà tặng, từ ít nhất 5.000 năm về trước. Có lẽ vì những lý do ấy, mà người ta thừa nhận trứng là một biểu tượng không thể thiếu trong ngày lễ phục sinh, ngày mừng sự tái sinh của Chúa Giêsu. Thỏ phục sinh. Ngoài biểu tượng của sự sinh sản, thỏ còn là hình tượng của sức sống dồi dào, mạnh mẽ. Đặc biệt, chú thỏ gắn liền với truyền thuyết Ostara, còn gọi là Easter. Tên của vị nữ thần mùa xuân này được sử dụng để đặt cho tên của lễ phục sinh. Theo truyền thuyết, có một lần nữ thần mang mùa xuân tới trái đất muộn, khiến muôn loài phải chịu giá lạnh, trong đó có một chú chim sắp chết với hai cánh bị đóng băng. Vì cảm thương, Ostara đã hô biến chú chim thành con thỏ cưng, ban cho nó khả năng đẻ trứng và khả năng chạy nhanh. Với khả năng này, nữ thần muốn chú thỏ sẽ đảm nhiệm hết công việc tặng quà cho trẻ em những khi xuân về. Tuy nhiên, sau này, thỏ thần vô tình khiến Ostara nổi giận. Nó bị thần ném lên bầu trời, hóa vào chòm sao Lepas. Một năm, thỏ chỉ được xuống nhân gian một lần vào mùa xuân để tặng những quả trứng đáng yêu cho người dân dưới trần thế. Cũng từ đó, hình ảnh thỏ mang trứng trở thành một nét đặc biệt trong ngày lễ phục sinh của phương Tây. Món jambon. Món jambon truyền thống chưa bao giờ vắng mặt trên các bàn ăn của các tín đồ Thiên Chúa giáo khắp thế giới vào lễ phục sinh. Đối với họ, thịt lợn được coi là món ăn của Chúa. Nếu thời điểm trăng tròn đầu tiên của mùa thu là lúc tốt nhất để ướp muối thịt lợn dự trữ, thì mùa xuân chính là khi người phương Tây dùng loại thức ăn tích trữ này. Do vậy jambon trở thành món ăn truyền thống trên bàn ăn mỗi dịp lễ phục sinh về. Quần áo mới. Người ta tin tưởng rằng, mặc quần áo mới trong lễ phục sinh sẽ mang lại may mắn cho những ngày còn lại của năm. Theo quan niệm, quần áo mới đại diện cho sự đổi mới và sự khởi đầu may mắn, những yếu tố quan trọng của mỗi dịp phục sinh hàng năm. Đối với những người theo Công giáo, lễ phục sinh còn thể hiện niềm tin vào sự tái sinh, hy vọng những điều tốt đẹp. Đó cũng là thông điệp mà ngày lễ này đang truyền tải tới người dân khắp nơi trên thế giới. Hoa phục sinh. Người Đức thường dùng cành cây tươi, treo những cái vỏ trứng gà, sơn nhiều màu và những con thỏ nhỏ bằng chocolate cho trẻ em, và các loại hoa thường dùng như thủy tiên, uất kim cương, phong tín tử, cúc đồng, bồ công anh. Thông thường lễ phục sinh sẽ diễn ra vào tháng 3 hoặc tháng 4 hàng năm, được tính là ngày Chủ nhật giữa 22 tháng 3 và 25 tháng 4. Cảm ơn các bạn đã xem video trên kênh TVT Movies, nhấn đăng ký kênh để ủng hộ và xem được những video mới nhất nhé.